Hôm nay, chị Bibi sẽ hướng dẫn chúng mình làm bánh xe biết quay nhé. Nào, chúng ta cùng bắt đầu thôi. Vậy là chị đã hoàn thành xong bánh xe biết quay rồi đấy. Các em thấy có thú vị không nào? Các em nhớ nhấn like và đăng ký kênh để đón xem những video tiếp theo nhé.